ơi chàng trai Tâm Bình. Tôi yêu anh chàng trai Tâm Bình, dạn dày gió sương với trái tim cuồng nhiệt, khéo léo can trường và cũng giàu hiểu biết, góp sức dựng xây công ty bền vững mỗi ngày. Tôi yêu anh, tôi yêu cả nơi này, khi có anh niềm vui như hòa nhịp, hóm hình hay đùa khiến bao nàng mê tít, cứ hỏi hoài anh đã có vợ chưa. Tôi yêu anh, yêu dù nắng hay mưa, vẫn kiên trì bón trăm vườn dược liệu, vẫn cần cù và chẳng cần ai hiểu công việc của anh gian khổ như thế nào. Tôi yêu anh, tình yêu lớn biết bao, luôn an tâm cùng anh sau tay lái, đường dốc đường trơn ổ gà anh chẳng ngại, sớm tối đưa tôi băng qua những nẻo đường. Tôi thương anh, trăn trở những đêm trường, chằn chọc nghĩ suy chuyện bảo trì máy móc, cải tiến làm sao để chị em bớt nhọc, tiết kiệm điện năng lại giảm được sức người. Tôi yêu anh lắm anh ơi, dù sớm khuya vẫn giao hàng đều đặn, sau lưng anh chất đầy những thùng nặng, cũng chẳng thể khiến anh thấy chùn lòng. Tôi yêu anh nhiều lắm anh biết không, khi em cười anh phía sau bấm máy, những thước phim tìm anh hoài chẳng thấy, bởi đã quen đứng thầm lặng ghi hình. Tôi yêu anh ở phòng khám Tâm Bình, bấm huyệt giảm đau đôi tay anh thuần thục, 8 chữ vàng lương y anh đã học, thành minh nhân trí lượng đức khiêm cần. Tôi yêu anh, tôi nhớ đã bao lần anh nói với tôi những điều về công việc, bất cứ điều gì em cũng cần tâm huyết, tỉ mỉ, chuyên tâm thì việc lớn mới thành. Và tôi yêu tình yêu lớn Tâm Bình, 7 năm qua hết mình với sứ mệnh, chăm sóc cộng đồng vì niềm tin người bệnh, một chữ tâm bằng 3-4 chữ tài.